Trân trọng kính chào tái ngộ quý khán giả thân mến của Việt Face TV. Kính thưa quý vị, trong chương trình hội thoại ngày hôm nay, một chương trình rất đặc biệt, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu đến cùng quý vị một gương mặt đại diện cho cộng đồng người Việt của chúng ta ở tại Liên bang Hoa Kỳ, dân biểu liên bang bà Michelle Steele. Miss Congresswoman, it's really honored to have you here before today. That's really honored to have you. So a long time we didn't see each other. So how are you? How have you been? I'm doing great. I'm very much honored to be here and the studio. And thank you for inviting me today. I'm so grateful. Yeah. So how about your New Year? My New Year started really good. Just a little bit of rest because we've been nonstop working since September. I was going back and forth. I come back to the district every weekend. Okay. So I've been coming back and forth for 15 weeks straight. Oh my. And that was a little tiring. So every weekend, one time actually I was here only 36 hours. So that's the way it is. So hopefully 2024, it's going to be a little easier. But you know what? We have election year, so I really don't know. But you know what? You work every day, you work hard, then I think it's worth it. Thank you, Ms. Congresswoman. Thưa quý vị, chúng tôi vừa hỏi thăm sức khỏe của bà thì bà cho biết năm rồi là một năm rất bận rộn đối với bà. Bà đã bay đi bay lại giữa quận Cam và Washington DC rất là nhiều lần. Thậm chí có tuần lễ bà chỉ làm việc ở đây chỉ khoảng 36 tiếng đồng hồ thôi và rất là mệt, và hy vọng rằng năm 2024 sẽ là một năm tốt đẹp hơn. Tuy nhiên những công việc mà bà đang đảm trách nó vẫn là một cái khối lượng công việc rất nhiều, tương tự như năm rồi. Congresswoman, please briefing and let the audience know that what the legislation and bills that you concern about to help our community. Well, Vietnamese American community, we really work hard. This last year, I became co-chair for Vietnamese caucus with Congressman Luke Correa. Never happened. 2 Congress members from Orange County, we are representing Vietnamese American community. So I'm very happy about that. Chúng tôi hỏi rằng và có những cái dự luật nào liên quan đến cái việc là giúp đỡ cho cộng đồng của chúng ta trong thời gian vừa qua, thì bà nói bà rất là hân hạnh được làm việc cùng với đồng chủ tịch là dân biểu Luke Correa trong cái ủy ban Vietnamese caucus để giúp đỡ cho tất cả những cái điều liên quan đến cộng đồng của người Việt của chúng ta trong thời gian vừa qua và sẽ tiếp tục trong thời gian sắp tới. Yes, continue. And then, you know what, we try to work with Vietnamese American community. So we introduced few bills. But first, that we call that Honor Your Commitment Act, means that under previous administration, the administration decided to deport any Vietnamese Americans who came as refugees, and then when they commit any crimes, even it's really low to really heavy crimes, that we're going to send them back. We try to stop that. So I introduced a bill with Congressman Luke Correa that these people came to the United States to look for freedom. You send them back to Vietnam. That's a gulag. It's a death sentence. So we try to stop that. So that bill was introduced. Một trong những cái dự luật mà rất quan trọng đối với bà, thưa quý vị, cùng hợp tác với dân biểu Luke Correa, là bà đang vận động cho chính phủ Hoa Kỳ chấm dứt ngay tình trạng là trục xuất những người công dân Mỹ gốc Việt, những người đã đến Hoa Kỳ từ khi còn nhỏ, vì những cái tội tội, những cái tiểu hình thôi mà họ bị trục xuất qua những cái sự liên lạc giữa chính quyền Hoa Kỳ và chính phủ Việt Nam. Thì nay bà cùng với dân biểu Luke Correa đang cố gắng để hoạt động làm sao để kêu gọi chính phủ Hoa Kỳ cần phải chấm dứt tình trạng này, không nên trục xuất tất cả những công dân mà đến Hoa Kỳ từ lúc còn nhỏ. Thank you, Michelle. This is really important to our community. Well, second bill is, English deficiency, because first generations like me, sometimes you go to the hospital, you have a problem. So all those explanations and publications, it has to be done, translated to Vietnamese for the hospital. So we call Speak Act. And then it's not just Vietnamese Americans, but Hispanics for, Spanish and other languages too. So that passed right after my Transparency Act. Thank you, Michelle. That's applied to me too. Bà nói rằng một cái dự luật thứ hai cũng rất là quan trọng, đó là làm sao để giúp đỡ cho cộng đồng người Việt của chúng ta, nhất là những người mới định cư tại Hoa Kỳ.
có một cái sự tiến triển về cái việc giao tiếp, thưa quý vị, bằng Anh ngữ. Có những cái chương trình để giúp cho người Việt có thể phát triển thêm về cái vốn ngoại ngữ của mình khi mà giao tiếp, và những cái vấn đề này chắc chắn sẽ giúp đỡ cho cộng đồng người Việt của chúng ta rất là nhiều trong thời gian sắp tới. And then actually, President Biden visited Vietnam to strengthen trade policy. So I sent a letter out to President Biden that before he goes there to talk to Vietnamese officials, they have to release political prisoners and journalists, because these people, without any wrongdoings, and they've been detained how many years now. So we actually, when you're talking about the trade policy between United States and Vietnam, we are on upper hand. So you can demand that. But President Biden didn't do it because Vietnamese right now government human rights violation is really awful, and we have to let the whole world knows, and we have to stop it. So we keep sending a letter out and introduce the resolutions. Thưa quý vị, bà vừa trình bày rằng một trong những cái dự luật rất là quan trọng, đó là năm rồi chúng ta cũng nhớ là Tổng thống Joe Biden đã ghé thăm Việt Nam trong cái việc là nâng cấp cái mối quan hệ lên cái việc là quan hệ chiến lược toàn diện giữa hai quốc gia đó. Tuy nhiên trong thời gian vừa qua đó thì chính phủ Hoa Kỳ vẫn nhận thấy rằng chính quyền Việt Nam vẫn đối xử với những tù nhân chính trị, những người đối lập với chính quyền Cộng sản Việt Nam một cách rất là hà khắc. Bên cạnh đó họ giam giữ nhiều tù nhân chính trị, và cái sự liên quan đến cái việc là đàn áp về mặt nhân quyền thì càng trầm trọng hơn. Do đó bà cũng đang nỗ lực để làm việc để làm sao để chấm dứt tình trạng này. Và bà cũng nói rằng Tổng thống Joe Biden tuy có đến thăm Việt Nam nhưng ông đã không làm mạnh mẽ đủ để mà chính quyền Việt Nam có thể lay chuyển về cái vấn đề này. Do đó bà cùng với các đồng viện của bà vẫn tiếp tục để hoạt động làm sao để có thể chấm dứt tình trạng này. I think this is really hard for us to can change the regime in Vietnam right now, because they do like very, very hard to everybody about that one. It's not just very hard, but now like a Bien Hin cemetery, you know, there's 12,000 South Vietnamese buried that, you know, cemetery, and Vietnamese government is just let it go. So we send a letter out, and then when we had a meeting with U.S. ambassador to Vietnam, we actually asked him. He said he visited. So we want to make sure that if you do something wrong, it's in the history. You should not repeat it when it was bad. But you cannot let it go. So that's why we are working on that too. So you're talking about the letters you sent out. So who you send those letters out? To the Vietnamese government. I see. And then at the same time, U.S. Ambassador Napper to Vietnam. Yeah. Bà nói rằng bà đã tiếp tục gửi những cái lá thư đến cho chính quyền Cộng sản Việt Nam cũng như là Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam, ông Mark Napper, để yêu cầu và giải trình một cách rõ ràng liên quan đến vấn đề nghĩa trang quân đội Biên Hòa. Biên Hòa Cemetery, right? Yeah. Và là vì là sau năm 1975 cho đến giờ đó thì nghĩa trang này đã bị bỏ phế, và có một thời gian thì những người được ghé thăm vào cái nghĩa trang này cũng gặp rất nhiều khó khăn. Do đó bà muốn chính phủ Việt Nam cần phải quan tâm và tu chỉnh lại cái nghĩa trang Biên Hòa. Đó cũng là một sự tôn trọng về vấn đề lịch sử đối với quân đội miền Nam. Một quân đội tuy là quân đội đã thua cuộc, nhưng đó là một điều rất là quan trọng trong cái tình cảm của người dân miền Nam Việt Nam. Và đó cũng là một trong những mục tiêu mà bà đang vận động hiện nay cùng với Đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ, ông Mark Napper, cũng như là trực tiếp với chính phủ Việt Nam liên quan đến vấn đề này. And then I'm working on just one more. Yes. Vietnamese flag. Oh. You know what? We have to officialize the yellow and red line Vietnamese flag. That has to be officially recognized in the federal government. So that resolution is about to get introduced this year. So I'm working on it with Congressman Lucrea, because Vietnamese caucus, it seems like, most of caucus, there's so many, but not that many caucus is really active, but we are working very hard. Yes. Và một trong những cái điều có lẽ là quan trọng nhất đối với người Việt của chúng ta, đối với tình cảm yêu quê hương của chúng ta, thưa quý vị, là lá cờ vàng ba sọc đỏ.
Và đối với vấn đề này thì bà luôn luôn nghĩ rằng chiếc lá cờ vàng ba sọc đỏ là một biểu tượng không thể thiếu của cộng đồng người Việt. Do đó, bà luôn luôn hợp tác cùng dân biểu Lưu Korea để hoạt động một cách mạnh mẽ và tuyên dương lá cờ vàng ba sọc đỏ trong bất cứ tình trạng nào, tình huống nào để cho lá cờ có thể được tung bay lên khắp nơi. Và cái điều đó là cái điều đáp ứng lại đúng những cái nhu cầu, những cái sự mong mỏi của cộng đồng người Việt của chúng ta. Thank you, Michelle. You are so awesome about that one. Thank you. Congresswoman. So we very honored about that one and very appreciate for all of your help, all of the bills that you work with Mr. Rep Lou Korea. But you know what? This is actually Vietnamese, American community wants it, and we always have discussions at opening, and they're the one telling me, and we work together. So this is great partnership. What will be the best appropriate U.S. foreign policy toward the Chinese military? We know about the South China Sea. China is the biggest threat to not just the United States, but they are the biggest threat to whole world right I now. see. By 2027, they're going to take over. They actually announced that they're going to take over Taiwan. When they take over Taiwan, they're going to move on to South Korea, Japan, Philippines, who knows what, right? So our defense line is going to be changed. So we are watching it very closely. And I introduced a few bills last year about that too. Chúng tôi vừa đặt câu hỏi với bà liên quan đến các cái chính sách của Hoa Kỳ với đường lối đối ngoại cùng với Trung Quốc trong cái khu vực Biển Đông, thưa quý vị. Thì bà trả lời rằng Trung Quốc không những chỉ là một quốc gia rất là mạnh bạo đối với Việt Nam mà họ còn bày tỏ cái sự bành trướng của họ trên cả khu vực Biển Đông và Biển Đông Trung Hoa. Đặc biệt trong vấn đề đối phó với Đài Loan. Trong những ngày vừa qua thì chắc chắn là chúng ta cũng đã nghe những cái tin tức liên quan đến những cái chính sách của ông Tập Cận Bình đưa ra liên quan với vấn đề Đài Loan. Và có thể trong năm nay, theo như những tin tức báo chí mà chúng ta ghi nhận được, thì có lẽ là ông Tập cũng sẽ có những cái biện pháp đối với Đài Loan. Đây là một cái điều mà bà Michelle bà nói rằng bà không muốn cái việc này xảy ra và cần phải làm sao để cho chính quyền Trung Quốc thay đổi cái cách nhìn nhận đối với quốc đảo Đài Loan qua cái cách mà họ đối xử với các quốc gia đó. Đó là điều mà bà hiện nay cũng đóng góp vào cái việc để vận động chính quyền Hoa Kỳ lưu tâm hơn nữa, một cách mạnh mẽ hơn nữa đối với các chính sách từ phía Trung Quốc đối với Đài Loan. Yeah. They're the one actually building infrastructures in those poor countries in Indo-Pacific, like Cambodia and other countries. Also, they are building all these infrastructure in Africa and then South American countries. So when these countries cannot pay for the cost and expenses, then China takes over. So China is very, very dangerous. Means that United States has to work closely with our allies and build our allies better and more. Bà đưa ra một cái nhận định cho thấy rằng chính quyền Trung Quốc rất nguy hiểm, thưa quý vị, không những riêng ở khu vực Biển Đông và Biển Hoa Đông Trung Quốc, mà họ còn đặt cái việc phát triển cơ sở hạ tầng ở rất nhiều nơi, các cái địa dư khác nhau, chẳng hạn ở tại Nam Phi, ở tại Nam Mỹ, rồi ở nhiều quốc gia khác nữa, ở Campuchia, họ cũng cải tiến những cái vấn đề hạ tầng cơ sở nhiều nơi này. Chưa kể đến cái vấn đề là họ đã xây dựng và cơi nới các hòn đảo nhân tạo ở trong khu vực Biển Đông của chúng ta. Do đó đối với bà, Trung Hoa, Trung Quốc, Trung Cộng là một quốc gia rất nguy hiểm. Yeah. So I'm on actually two different committees right now, four committees, but two are related to China. One called Select Committee on CCP. That's we are fighting against Chinese Communist Party. Second one is the Executive Commission on China. That's actually for the human rights violations. Interesting thing is China is doing awful, terrible things to minority communities like Uyghur, Muslim, Christians, you name it. Vietnam, the other hand, that it's so closed. We don't even know what they're doing to these prisoners, political prisoners, journalists. So we really have to dig in. That's the second commission that what we are doing is we try to find out that exactly what China's been doing. And we have to really stop that. Then Vietnamese government is going to watch it. That, United States, not just United States, but whole world is seeing that try to stop
the human rights violations, then Vietnamese, hopefully, government is going to stop it and release all these prisoners. Dạ vâng. Bà hiện nay đang làm việc một cách rất chặt chẽ với các cái dự luật liên quan đến việc làm sao để kêu gọi chính quyền của nhân dân Trung Hoa, gọi tắt là China CCP đó, để mà có thể giảm bớt cái cường độ bành trướng của họ và những cái sự hà khắc hoặc là những cái sự đàn áp đối với các cái nước nhỏ hơn, những cái nước yếu thế hơn ở trong khu vực. Ngoài ra, một trong những cái điều mà bà cũng cảm thấy tâm đắc và rất là quan trọng đó là cái vấn đề làm sao để hô hào vấn đề cải thiện tình hình nhân quyền với những cái tình trạng mà chính quyền Trung Quốc luôn luôn đàn áp những cái bộ tộc nhỏ, chẳng hạn những người Uyghur, Duy Ngô Nhĩ ở tại nội địa của họ. Thì đó cũng là một điều mà bà hiện đang cùng các đồng viện của mình hướng tới để làm sao chính quyền Trung Quốc có thể cải tiến những cái vấn đề này. Chắc chắn đây không phải là một công việc mà một sớm một chiều mà có thể đạt được. Quý vị cũng biết rồi, rõ ràng đây là một cái bàn cờ chính trị rất là rộng lớn mà không thể một sớm một chiều hoặc là một nhóm cá nhân nhỏ có thể làm được, mà nó cần phải sự nỗ lực cộng tác của tất cả nhiều người. Yes. You know what China does to all these minority communities? When they put these people without committing any crimes, before they put these people in the prison, they check their organs, that you have a healthy organs or not. And then you were imprisoned. And then someday you were just pulled out from the prison. And then suddenly one of your organ is missing. That's the way China is doing ballot harvesting. Một trong những cái điều mà vi phạm nhân quyền một cách trầm trọng nhất, thưa quý vị, là chính quyền Trung Quốc vẫn tiếp tục để sử dụng những cái biện pháp để mà ăn cắp nội tạng của người dân của mình, hoặc là các tù nhân chính trị bị giam giữ ở trong nước họ. Họ nói rằng tất cả những cái tù nhân này một ngày đẹp trời nào đó bỗng nhiên phát hiện ra trong người mình thiếu một cái bộ phận nào đó, và những cái điều này thì là do chính quyền Trung Quốc đã sử dụng những cái biện pháp để có thể gây mê người ta và ăn cắp những cái nội tạng đó dành cho những cái mục đích chính trị của họ. Và đó là một cái sự vi phạm nhân quyền một cách trắng trợn nhất mà bà cũng rất lưu tâm. It's organ harvesting, not ballot harvesting. I made a mistake on that. But you know what? Actually, I visited Thailand, and I heard a lot of Vietnamese refugees living in Thailand. Vietnamese government is kidnapping these people to Vietnam. And they are saying that you violated the border law. So you just cross border without. But guess what? Vietnamese government is the one actually kidnapping these people, and then these people were put in the prison. So Vietnam has to stop the human rights violations. Totally stop it now. Yeah. Bà cũng vừa nói với chúng ta rằng bà đã có dịp ghé đến Thái Lan, và qua đó thì bà cũng ghi nhận một số cái thực trạng ở tại Thái Lan, thưa quý vị, là có một số những di dân người Việt cư ngụ tại Thái Lan đã bị bắt cóc trở về nước mà không có cái sự ưng thuận của họ, và qua đó thì họ đã bị đàn áp một cách dã man hơn. Thì đó là những cái điều mà bà cũng cảm thấy rằng nó không đúng, và kêu gọi chính quyền Việt Nam cần phải chấm dứt những cái tình trạng này. Đó là cái vấn đề vi phạm nhân quyền trầm trọng đối với quyền lợi của người dân, chính ngay người dân Việt Nam trong nước của họ. Thì đó là những điều mà bà đang cố gắng để làm qua. We appreciate. Looks like everything that you work right now and you done or you still working, it's from your heart to the Vietnamese community. Well, you understand our community really close. Well, Yes. my both parents fled from North Korea from communism, Yes. so I know that. So when I visited Thailand, I met our deputy prime minister. I told them that, you know what, you have to protect Vietnamese refugees. That's what I told them. Thank you, and very appreciate one more time about your presence here today to talk about everything for the community, Vietnamese community. We have about one more minute, so can you tell any plan for 2024? We have, I said about the flag, Yeah. I'm working on it, but I'm going to have more meetings and I'm going to come out to Vietnamese community. I've been always working with all these people. So I'm going to come out and we're going to talk about what's next step. And then we're going to introduce more. Thank you one more time. Thank I you. appreciate all your help to our community, and wish you a very good health and really success in the future. Thank you.
Bà nói rằng trong tất cả những cái công việc quan trọng là hiện nay bà vẫn vận động liên quan đến lá cờ Việt Nam, và trong năm mới thì bà sẽ tiếp tục có những cái buổi họp rất là quan trọng cùng với các động viện để đưa ra những cái chính sách, những cái chương trình cụ thể dành cho năm 2024. Và tôi đã gửi lời cảm ơn cũng như là chúc sức khỏe của bà, chúc bà thành công trong tương lai. Thank you so much for today. Thank you. Yeah. Thank you. Come on. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này kỳ tới.